Đã có rất nhiều người đến Bà Nà và bỏ quên trải nghiệm tham gia vào tàu hỏa leo núi. Trải nghiệm này rất là tuyệt vời nên là mọi người lưu ý đã đến thì nhất định là phải tham gia ha. Và trong chuyến hành trình hôm nay thì mình đã lựa chọn được một vị trí là đầu tàu và đứng cạnh với anh lái tàu luôn. Hành trình này sẽ dắt chúng ta từ lâu đài mặt trăng trở về với vùng trái đất mọi người ha. Đây là con đường tàu mà chúng ta sẽ di chuyển này, mọi người thấy nó có đẹp không? Và cái tốc độ di chuyển ở đây thì nó chậm lắm ấy, mà nó còn chậm hơn cả cái cáp treo ấy. Thì, trong cái video này là mình đã tua nó x1.5 lần lên rồi ấy, còn nếu không ấy thì nó sẽ rất là chậm. Nhưng mà đây là tàu tham quan ngắm cảnh mà thì phải chậm chứ. Mọi người nhìn thấy cảnh sát mở ra trước mắt có đẹp không? Trời ơi, một bên thì là núi rừng hùng vĩ, còn một bên thì là lâu đài như trong câu chuyện cổ tích. Thực sự là khi mà đi vào những cái cảnh quan như thế này ấy, mình cảm thấy nó tuyệt vời quá. Và càng đi mới càng cảm thấy là đất nước mình xinh đẹp, mà con người Việt Nam cũng tài giỏi khi mà chúng ta xây dựng nên được những công trình này. Mọi người xem và cảm nhận hành trình tuyệt vời này cùng với mình nhé.